Cục cưng. Nó ăn sunflower kìa. Coco của mẹ nè. You always had to let hamster eat. Look at that little girl. Dễ thương quá. It peed on my sister once. Ôi chị đánh em anh cho. Sorry. Just tricking you. Trời ơi, có cơ mập quá à. Cô mềm quá à. Cô của mẹ. Tham ăn nữa à. Thích cái gì kìa. Cho mình thấy cái đoạn ăn cái nó thì xin lỗi mọi người, xin lỗi.